Hôm nay baby lang thang rừng kẹo gặp cánh cửa lấp lánh mật ong thơm, tò mò mở ra bước chân vào nhà, vướng cốc mật đang chờ ta đó nha. Dù la dòng mật ngừng trôi, do viên kẹo gieo nghịch ngợm thôi, baby chẳng ngại giúp một tay, giọt mật sáng món quà thật hay. Bong bong bay lên kẹo gieo biến tan, dòng mật ong ánh tuôn tràn ngập tràn. Baby cười tươi tay nắng giọt vàng, giúp đỡ ai đó tuyệt vời làm sao. Mỗi việc tốt là một phép màu, lan tỏa yêu thương khắp địa cầu. Nào mình cùng baby khám phá những điều hay trong thế giới ngọt ngào. Nếu bạn yêu thế giới ngọt ngào này, bình càng đăng ký